vụ bê bối ảnh riêng tư của Hứa Khải gây sốc. Bạn gái cũ của anh tiết lộ trong một buổi phát trực tiếp những bức ảnh đó là do người khác chụp và cô ấy chỉ bày trò để chọc tức quản lý. Trong một buổi phát trực tiếp, Từ Lệ Sa tiết lộ những bức ảnh riêng tư của Hứa Khải không phải của cô, khẳng định cô làm vậy để trêu chọc đội của mình. Cư dân mạng chỉ trích cô, lợi dụng quyền riêng tư để trêu đùa là phạm pháp. Người hâm mộ phẫn nộ yêu cầu báo cáo cảnh sát, càng làm rạn nứt thêm mối quan hệ giữa người nổi tiếng Trung Quốc và cộng đồng người hâm mộ. Tối qua, Hứa Lệ Sa lại tiết lộ một tiết lộ gây chấn động khác trong buổi livestream. Về những bức ảnh Hứa Khải nắm tay nằm trên giường trước đó, cô thừa nhận tôi không chụp những bức ảnh đó, những cô gái khác đã chụp, ngoặc kép chấm, thậm chí còn thái quá hơn. Cô còn khẳng định đây là một nỗ lực cố ý nhằm khiêu khích đội ngũ của Hứa Khải. Chúng tôi chỉ muốn người đại diện của anh ấy đến nói chuyện với chúng tôi và để người hâm mộ chỉ trích người đại diện của anh ấy. Chúng tôi thấy điều đó thật buồn cười. Cư dân mạng đã bị sốc trước làn sóng hoạt động này, dùng ảnh riêng tư làm trò đùa. Điều này không chỉ phi đạo đức mà còn là bất hợp pháp. Vậy ai đã chụp ảnh, làm thế nào mà nó bị rò rỉ? Cô gái này đang đóng vai người sói và tự cho nổ tung mình à? Hứa Khải thật đáng thương khi bị vợ cũ và đứa con ngoài giá thú của mình bắt nạt. Việc Từ Lệ Sa thừa nhận trò đùa này là một trò hề được dàn dựng công phu trên livestream đã gây ra làn sóng phẫn nộ trên mạng. Không chỉ hủy hoại danh tiếng của cô mà còn khiến Hứa Khải xấu hổ. Hoạt động giải trí có chủ đích này cuối cùng đã trở thành một thảm họa, khiến mọi người phải thở dài trước những toan tính và thủ đoạn của ngành giải trí. Ngày của Hứa Khải cuối cùng cũng đã đến. Lời thú nhận trực tiếp của Hứa Lệ Sa về trò đùa tối qua thật sự khó hiểu. Cứ như thể ai đó đột nhiên cho nổ một quả thuốc nổ nặng 5 kg ngay trước mặt vậy. Cảnh tượng vừa bất ngờ vừa ngượng ngùng, ai mà ngờ được chứ. Ban đầu cứ tưởng chỉ là trò đùa, rồi lại có người thú nhận là trò đùa. Sao vẫn có người coi đây là trò đùa chứ? Nhưng nghĩ lại, làm sao một kế hoạch rõ ràng như vậy lại có thể thất bại thảm hại đến vậy nếu không có sự chuẩn bị chu đáo? Tin tức này vừa nổ ra, mạng xã hội đã lan truyền chóng mặt. Có người cho rằng Từ Lệ Sa đang cố tình xoay chuyển tình thế, lợi dụng sự việc này để gây chú ý. Mãi đến khi cô ấy nói câu, đây chỉ là trò đùa, trong buổi livestream, mọi người mới chợt nhận ra mình đã đánh giá thấp mức độ tỉnh táo của cô. Có thể nói rằng trò đùa tự thân nó đã ổn, và giải trí cần chút mới mẻ, nhưng cái kiểu giải thích rõ ràng, chẳng phải hơi gượng ép quá sao? Suy cho cùng, người ta vẫn quen ăn dưa hấu thả ga, ai mà ngờ được cái sốc ban đầu lại trở nên ngượng ngùng đến vậy. Hơn nữa, trước khi cô ấy nói ra điều đó, tin đồn đã lan truyền trong và ngoài ngành. Có người nói cô ấy lợi dụng tình hình để nâng tầm bản thân, hy vọng tạo được sự chú ý đáng kể bằng cách trở thành xu hướng trên mạng. Thay vào đó, tin tức lan truyền đã làm giảm uy tín của cô ấy. Chẳng phải cái gọi là kế hoạch này có vấn đề sao? Trước khi hành động, chẳng phải cô ấy đã lường trước được rằng ngay cả câu nói đây chỉ là một trò đùa cũng phải được phát sóng trực tiếp sao? Nếu không, làm sao có thể nói đây là một hành động có chủ đích? Kể cả giọng điệu có pha chút đùa cợt, ai mà tin được? Ai cũng biết Internet là một công cụ có thể sử dụng một cách khôn ngoan, nhưng nếu lạm dụng có thể dẫn đến thất bại hoàn toàn. Liệu động thái của Từ Lệ Sa là giấc mơ danh vọng hay giấc mơ giao thông? Rõ ràng cô ấy đã chuẩn bị rất kỹ lưỡng cho việc này. Cô ấy đã lên kế hoạch cho nhiều phân đoạn livestream, dàn trải các chủ đề và cuối cùng kết thúc chương trình bằng một tràng cười sảng khoái. Tôi sợ thật đấy. Nhưng kết quả ra sao? Cả Internet đều biết cô ấy đã âm thầm chuẩn bị trò đùa này đến mức nào. Nói về Hứa Khải đi, hôm qua nhìn thấy ánh mắt của anh ấy, tôi đã sững sờ. Vẻ mặt phức tạp ấy cứ như thể chứng kiến sự bất lực và phẫn nộ của một nạn nhân liên tục va chạm. Cũng không thể trách anh ấy phản ứng chậm như vậy. Ai mà chịu đựng nổi khi thấy mình bị lừa như vậy chứ? Đã đủ xấu hổ rồi, vậy mà còn phải đóng vai cười trừ. Nhưng vấn đề là, đối mặt với một cú lừa như vậy, chẳng lẽ người ta thật sự không biết phải phản ứng thế nào sao? Hay là họ đã lường trước được điều đó? Tôi nghĩ Hứa Khải không nên tự trách mình quá nhiều. Suy cho cùng, đâu ai ngờ buổi phát sóng trực tiếp lại diễn ra như thế này. Nói cho tôi biết, cô bé, cô không thể làm gì. Cô phải dùng trò đùa này để làm to chuyện. Cô sợ mình không đủ nổi tiếng sao? Cô muốn dùng nó để vươn tới tầm cao mới, nhưng cuối cùng lại thành thảm họa. Cô thật sự có thể buông bỏ chuyện này sao? Cô đã đùa với lửa mà không chịu thừa nhận, chỉ để rồi cuối cùng thú nhận rằng tất cả chỉ là một kế hoạch được tính toán trước. Cô đang tự đẩy mình đến bờ vực, sụp đổ danh tiếng, sao? Với kiểu hành xử này, làm sao người hâm mộ của cô không tức giận? Cô cứ tưởng mình đang là xu hướng, nhưng hóa ra lại trở thành trò cười. Còn giới tài chính thì sao? Tôi cứ tưởng họ sẽ đến cứu cô ấy chứ. Xét cho cùng, ai trong ngành này lại không muốn lợi dụng lượng người xem chứ?
Ai mà ngờ được giới tài chính lại lạnh lùng gạt bỏ cô ấy với thái độ tự xử đi, bỏ mặc cô ấy bơ vơ. Có người nói đó là cách ngành giải trí vận hành, dựa vào lượng người xem chứ không phải tài năng. Nhưng liệu bạn có thực sự tự đẩy mình vào nấm mồ danh tiếng bằng cách dùng trò đùa này không? Liệu bạn có còn tin rằng mình sẽ không bao giờ biết được ai mới là người thực sự trong ngành giải trí này không? Ai mới là người điều hành thực sự? Sự thật thường phức tạp hơn vẻ bề ngoài. Tôi tự hỏi, đến lúc này, ngành công nghiệp này đã trở thành một sân chơi rồi sao? Khi nguồn lực khan hiếm, ngay cả sự chân thành cũng có thể trở thành công cụ. Liệu kế hoạch của Từ Lệ Sa có nghĩa là cô ta đã có âm mưu này từ đầu nhưng lại không lường trước được kết cục thảm khốc như vậy? Thật lòng mà nói, hiếm khi thấy một tai nạn xe hơi như vậy vừa vô lý vừa đau lòng. Tôi thực sự không biết cô ấy sẽ cứu vãn hình tượng của mình như thế nào, hay liệu cô ấy có rơi xuống vực thẳm không? Tôi thực sự tò mò liệu Hứa Khải có thầm thắc mắc ai đã dàn dựng trò hề này sau đó không, hay đó chỉ là một tai nạn thật đáng tiếc. Và điều tồi tệ nhất là chúng ta đã ngây thơ tin rằng sự chân thành vẫn tồn tại trong ngành giải trí, để rồi phát hiện ra rằng phần lớn chỉ là thói quen và tính toán. Liệu đây có phải là một trò đùa thất bại, hay chỉ đơn giản là vậy? Mỗi lần thấy những chuyện như thế này, tôi lại tự hỏi, liệu mọi chuyện đã thực sự kết thúc chưa? Hay là có kẻ nào đó sẽ lợi dụng tin tức chấn động này để kiếm bộn tiền? Dù sao thì, tôi đã quá chán ngán với kiểu giải trí bị thao túng này, khiến mọi thứ trở nên hỗn loạn. Trên thực tế, những bức ảnh này đã gây xôn xao dư luận từ đầu tháng 8. Rèm cửa phòng ngủ trùng khớp với bối cảnh vlog của Hứa Khải, và người hâm mộ thậm chí còn nhận ra chiếc nhẫn trong bức ảnh nắm tay là đồ dùng cá nhân của Hứa Khải. Tuy nhiên, Từ Lệ Sa vẫn giữ thái độ né tránh cho đến buổi livestream này, thừa nhận chúng không phải do tôi chụp. Tuy nhiên, cô từ chối tiết lộ danh tính nhiếp ảnh gia hoặc cách họ có được những bức ảnh này, dẫn đến cáo buộc cố tình thổi phồng sự việc. Ngành công nghiệp giải trí thực sự rất khó hiểu. Trước khi tin tức của Hứa Khải được công bố, tin tức của Từ Lệ Sa đã bùng nổ trước. Cô ấy nói rằng có một vài người bạn muốn chơi khăm, chào hỏi và mời nhóm của Hứa Khải đến nói chuyện. Sau khi chờ đợi nhiều ngày, vẫn không có động thái nào từ phía bên kia. Ngược lại, Vu Chính lại nhảy ra và mắng trực tiếp cô. Cô ấy lo lắng và phải kể lại mọi chuyện, nghe giọng điệu của cô ấy thì có vẻ như cô ấy đang kể chuyện cười. Biểu cảm của anh ấy khá thoải mái, như thể anh ấy thực sự không coi chuyện này là nghiêm trọng. Anh cũng cho biết anh không ngờ mình sẽ trở thành chủ đề thịnh hành số 1 chỉ sau một đêm. Nếu điều này xảy ra với người khác, họ sẽ hoảng sợ. Nhưng cô ấy có vẻ như không quan tâm, làm sao một người bình thường lại dám trở thành ngôi sao giao thông như thế này. Rất nhiều người trên mạng đã bị những người nổi tiếng kiện, ai dám làm điều đó một cách công khai như vậy. Điều thậm chí còn đáng kinh ngạc hơn nữa là cô ấy cũng là một diễn viên. Về mặt logic, bạn nên biết giới hạn của mình, nhưng cô ấy vẫn làm vậy. Khi có người hỏi, cô đã đăng bài giải thích, những gì tôi nói là sự thật, đừng hiểu sai ý tôi. Nghe có vẻ hơi khó hiểu, nhưng nó không giải thích rõ ràng sự thật là gì. Toàn bộ sự việc ngày càng trở nên khó hiểu hơn. Rõ ràng đây chỉ là trò hề, nhưng cuối cùng lại trở thành một vụ bê bối lớn. Sự đảo ngược diễn ra nhanh hơn bất kỳ ai khác. Hôm nay cô xuất hiện ở sân bay và chiếc váy đỏ của cô đặc biệt bắt mắt. Đội mũ bóng chày, giả vờ khiêm tốn, nhưng đôi mắt của anh luôn nhìn xung quanh, và thỉnh thoảng lại nhìn lại. Rõ ràng là anh ta đang chờ được nhận ra. Tôi không muốn phô trương quá, hành động mâu thuẫn này quá thực tế. Kết quả là thực sự có người hâm mộ đến đón anh ấy ở sân bay. Làn sóng người theo dõi cô đã tăng thêm 200.000 người. Cô ấy đã hoàn thành những việc một cách dễ dàng mà người bình thường thậm chí không thể mơ tới. Điều phóng đại nhất là cô ấy chỉ mặc đồ của những thương hiệu lớn. Chiếc túi này có giá 60.000 nhân dân tệ mỗi chiếc. Đội ngũ của Hứa Khải vẫn chưa lên tiếng, nhưng người hâm mộ đã vô cùng tức giận. Đây không phải là trò đùa, mà là quấy rối trắng trợn. Và tôi đề nghị gọi cảnh sát. Xét cho cùng, vấn nạn fan cuồng đã lan tràn và giờ họ đang cố gắng khiến người yêu cũ quay lưng lại với người yêu cũ, làm gia tăng thêm ranh giới của việc săn đuổi ngôi sao trong ngành giải trí Trung Quốc.